rậm rạp quá, với lại cái đoạn đất chỗ kia nó cao quá em ạ. Có khi anh lấy cái máy về sang lần này công trình nó cũng nghỉ hết việc rồi, anh em công trình nó cũng nghỉ ăn Tết hết rồi. Anh em máy về sang qua đi cho nó sang cái đường đi lại nó tiện, chứ nó gần quá. Cả nhà nghỉ ngơi, có cái gì thì không nghỉ ngơi. Anh làm sao cũng được. Thì mấy nay công việc nó cũng gần đỗi là mình sửa lại các trại, tôi sửa lại một chút, nó chỉnh chu một chút, xong rồi sang năm mình trực tiếp. Đánh máy thì làm Cái máy xúc thì cũng được không, không phải làm gì. Đây qua sang qua đi. Đấy, không có nhà gì nhá. Vâng.
phần ấy. Đặt bán hết rồi. Sao nhiều mình dẫn được cả cái hệ to thật. Cái rực ui. Cái bên kia to thế. Cây này có 100 cân đấy. Chắc đủ rồi đấy. Ôi da, nặng đấy.
tuần.
qua cái ao đi thì em bảo nó cuối năm là anh em công nhân nó nghỉ hết rồi. Hai máy không quên sớm. Cho em dọn dẹp hết cái khu này đi giúp anh để anh sửa lại cái đoạn ao này đi cái. Cái đằng cường từ bên này đi hai cá nhà cửa đào hết cái bờ đất đi, đào hết cái đất đường nó cao tới tận mùa mưa là nó nước nó chảy vào ao, cái ao cái đường nó bằng này dọn của anh ấy lên ấm nước bên này đồ đồ ấy chuyển cái cống ở xuống đây, chúng ta bỏ đất đá vào đây làm cái cờ ấy. Vâng.